Ủa mà không có cha má, nó không có buồn hả? Đứa con nhỏ bằng nửa mày, biết là lâu buồn. Tên gì? An. Không hỏi tên tao hả? Anh thích tự nói đi. Nhớ tên tao suốt đời nha mày. Út Lục Lâm, cứ kêu tao Út Đại Ca là được. Út mà sao Đại Ca trời? Giờ tìm cha mày ở đâu? Em không biết nữa. Má em kêu cha em làm việc dưới này à. Cha mày là phản loạn đúng không? Anh nói bậy. Phải thôi mày làm dữ vậy. Anh Út, vậy em ăn cắp đi. Để coi gan mày cỡ nào. Bắt con rắn kia. Giờ từ nay con không được đi học nữa thầy. Không học ở trường thì học ở cuộc đời.